mừng thiên tổ trúc lâm trần nhân tôn đức độ rất cần cho ta. Nhân ái đại hoa tinh thông, nhân thân nhân ái đại hoa, từ bỏ quyền lực để mà đi tu. Em từ sớm thu đến non, đến non em từ sớm thu, phải chăng là bền chân như chân như đời đời, vừa chợt đến nơi bé tư, bé tư vừa chợt đến nơi vầng trăng giặc ngủ hiện hiện nơi nông. Ngồi đây ngồi đây ta gọi thu bao, nghìn đời trong một trong sao chết mây chưa cơ thấu tỏ bé mây, được non sẵn để bay vậy thì họ ăn. Ngài vãng hạt quỷ bánh đi, chẳng con tham luyện đua gì, thế gian chỉ là mây độc mây tan, rũ tay áo đoạn như là nước trôi. Đã đoạn dứt rồi, lo chăng là sự ăn vui sơn hà, định non là vầng vật trong xa, đại công thêm giảm nhìn ra còn ở ngoài. Thương hoang thiên tổ không phiền là ngoài sông. Nhân ngại nay công tinh thân, tinh thân nhân ngại nay công, vừa là hoa dài kết thân, kết thân với dân tộc ta khai đại hoa, đại hoa dân tộc là ta khơi, bỏ qua quá khứ ta khơi nhìn xa. Tầm nhìn chiến lược của ta nhìn ngàn năm trước cũng là ngàn sau, làm sao ta tiến thật mau không còn tụt hậu đi sau người hoài, không còn sự ép ra vai, cũng không thuộc quốc gà hoài đã nhau, làm cho sấm lược cúi đầu, quyết đem những nghĩa gốm thấu nghìn trùng. Trái tim chứ còn trái tim hồng, còn réo nhịp đập biển đông rạc ra.
tay tay cho vì chỉ cao đem thân bảo quốc ngừng đầu trời đến xanh lấy hai đồ án mấy ngay đồ ăn mấy thân đồ hôn cây cỏ kết thành trái tim con cầu khấn nguyện ngày đêm dân tộc con hết nội tìm cách ngăn trong tim thành vất qua phong đã tán bội sức hợp quân Việt Nam đại hoa la nghĩa kết đoàn ba cây chụp lại thanh núi cao còn gì để hằng phú nhau chứ còn gì để hằng phú nhau hằng phú xưa bởi khi mới thân giờ đấy hóa dài để tình thêm sâu tăng theo để tấm hướng đầu chút niềm duyên bỏ lo sâu đại hòa xâm lược mỗi ưu tư dưới trên cái đoạn kết diệt thù ta đại hòa truyền thống dân nam kết hợp muôn ngàn bề châu tình chân tộc nghĩa đồng bào chung tay xây dựng lẽ nào chẳng nên xa chi một chút hiếm duyên xa chi một chút hiếm duyên đại hoa tiểu thì chẳng nghiêng mãi đâu yêu thương sắp đắp thì lâu đoạn tình dứt ảo quá còn yêu không bất hòa làm mất biển bắc bởi ta tổ tiên phù hộ giáng tàn phải là nuôi trong lâm cao từ quê ngôi mà tiên chạy suốt tiếng người càng thiêng kính mừng tiên tổ độ yên con cháu nghị hiềm xóa tan quê hương cả về toàn trái tim nhịp đập Việt Nam.